đào được mộ của Từ Hy Thái hậu trong chuồng lợn. Thi thể của Thái hậu vẫn còn nguyên vẹn, má đầy đặn. Cha tôi bảo tôi cưới bà ấy. Sau khi kết hôn âm, nhà ta cũng trở thành hoàng thân quốc thích. Anh trai chắc chắn sẽ thành đạt. Trong phòng cưới có hàng trăm quỷ dự tiệc, hàng vạn linh hồn than khóc. Một đạo sĩ đi ngang qua hoảng mong qua cưới mà Thái hậu muốn là mạng sống của cả làng các người. Tôi đào được mộ của Từ Hy Thái hậu trong chuồng lợn. Tôi phải tốn rất nhiều sức mới đẩy được cỗ quan tài mới đỏ. Trong lớp bụi tan, bà nằm yên nghỉ. Một hoàng hậu nhà Thanh mang trên mình tấm áo thêu hình thú và văn hoa, bà nằm đó, miệng ngậm minh châu, má phúng phính, xác không phân hủy, vẻ ngoài không héo mòn. Đây chính là lão Phật gia. Cha tôi cười lớn đầy vui mừng. Ông là một nửa thầy phong thủy, biết một chút đạo thuật. Mọi người đều nói mộ Đông Lăng của Thái hậu đã bị tướng quân Tôn bắn phá bằng đại bác, các món đồ tùy táng bên trong bị cướp sạch. Nhưng ông cố nội của mày từng ở trong quân đoàn số 6, nói rằng khi vào lăng thì không thấy ai trong quan tài. Cha tôi mắt sáng lên, đẩy tôi lên trước. Nhị cẩu, con mau lấy minh châu trong miệng Thái hậu ra. Nhưng khi chạm vào thi thể phụ nữ, nhẹ thì bị âm khí nhập vào người, nặng thì mất hồn. Thấy tôi chần chừ, ông giáng cho tôi một cái tát mạnh. Mau đi, tôi sắp thi đại học rồi, không thể đụng vào những thứ xui xẻo này. Chúng tôi là anh em song sinh, nhưng khi sinh ra, anh ấy cơ thể lành lặn, còn tôi thì mất 2 ngón tay phải, chân cũng yếu, chỉ xứng đáng ở chuồng lợn như con chó hèn, bị ông đánh đến miệng đầy máu. Tôi cũng sinh ra chút can đảm, một tay giữ lấy cằm Thái hậu, gương mặt bà ấy đầy phấn chì, nhìn xa, làn da mịn màng như thiếu nữ, nhưng khi chạm vào, có thể cảm nhận được nếp nhăn dưới lớp phấn, giống như vân của gỗ khô nứt nẻ, lạnh lẽo như băng giá. Tim tôi đập như trống dồn trong sợ hãi, cúi đầu xuống không để ý. Một giọt máu từ khóe miệng rơi xuống môi bà ấy. Trong ánh sáng mờ ảo, môi đỏ như máu khẽ cử động. Tôi không dám thở mạnh. Còn chần chừ gì nữa, mau làm đi. Dưới sự thúc giục liên tục của anh tôi cố gắng bẻ mở miệng của thi thể, dùng 3 ngón tay còn lại đút sâu vào bên trong, mới móc hết sức. Cuối cùng tôi lấy được viên ngọc. Hôm sau, cha tôi hiếm khi cho tôi ngồi ăn chung. Ông thậm chí dịu dàng hỏi, nhị cẩu, con cũng sắp 18 rồi, nên lập gia đình. Tôi giật mình, cảm thấy điểm xấu. Cha tôi tiếp lời, số con hợp với Thái hậu, đổi tên và làm đám cưới đi. Tôi sững sờ, cha muốn con cưới cái xác đó. Con hiểu gì chứ, Thái hậu sẽ giúp hưng vượng nhà cửa, hiểu không? Bà ấy là quý phụ bậc nhất thiên hạ, lại điềm lành cho đường quan lộc. Nếu cưới bà ấy vào gia phả họ Vương, nhà ta cũng là hoàng thân quốc thích, ta sẽ làm bà ấy bảo hộ cho anh con thi đỗ trường cao cấp, làm dạng danh dòng họ. Tôi thẫn thờ nghĩ, Triều Thành đã mất 100 năm rồi, ma của 100 năm trước có thể bảo hộ người thời nay. Cha tôi là người quyết định mọi thứ trong nhà, không ai dám trái lời ông. Tôi cầu cứu nhìn về phía mẹ, nhưng bà ấy lại nói, nếu dân làng biết chuyện này thì họ sẽ cười nhà Đại Long, sau này nó làm sao lấy vợ. Anh trai trấn an mẹ, đã làm lệ kín trong đêm rồi, ai sẽ biết. Nhị cẩu vốn khuyết tật, lấy không được vợ, giờ coi như nhặt được hời. Mẹ tôi cười tươi, nói, con trai thật giỏi. Họ cười đùa tình cảm mẹ con, điều này khiến lòng tôi lạnh lẽo hoàn toàn. Trong mắt mẹ tôi chỉ là một gánh nặng. Ngay cả ông nội, người đã cống hiến cả đời cho gia đình, đến khi đôi chân không còn linh hoạt, chỉ vì cần đi bệnh viện huyện lấy thuốc định kỳ, họ có thể bỏ ông vào núi sâu trong trời lạnh giá. Ông là người duy nhất tốt với tôi. Khi tôi muốn chơi đùa, cha đá gãy xương sườn tôi, vừa đá vừa mắng, đồ vô dụng đáng xấu hổ. Ta làm gì sai mà sinh ra mày, thứ bỏ đi này. Nếu còn gây chuyện, tao sẽ vứt mày đi cùng. Đêm đó, tôi mặc bộ đồ chú rể kém chất lượng và bị đưa vào mộ. Cha tôi đốt lá bùa đỏ, ghi sinh thần bát tự của hai vợ chồng, rồi trói tôi chặt và nhét vào trong. Con sẽ được ở cạnh Thái hậu, chờ đến sáng mới coi như hoàn tất. Anh tôi cười nhạo một cách châm biếm, em trai, giỏi đấy, sau này là chồng của Thái hậu rồi. Tôi cười lạnh. Trước khi ra khỏi nhà, tôi nghe cha mẹ nói nhỏ rằng Thái hậu quý giá, nhưng khuyết điểm duy nhất là ngôi sao quá mạnh. Khắc chồng khắc con, nhị cẩu lần này có đi cũng khó mà sống. Nhưng ai bảo số nó không tốt, sinh ra đã khuyết tật chứ. Thôi thì, đóng góp cho gia đình là phúc phận của nó. Dây thừng rất to, tôi không thể dãy ra được. Vai của người phụ nữ sát bên tôi, trong khóe mắt tôi thấy rõ trong tai bà một cái tròng mắt vàng từ từ ló ra. Không biết bao lâu sau, mấy ngọn nến đỏ trong hang đột nhiên chập chờn rồi tắt ngấm. Nhưng trong hầm mộ không hề có gió. Trong bóng tối, tôi cảm thấy một nỗi sợ chưa từng có. Bỗng có thứ gì đó ẩm ướt đang luồn vào trong quần áo tôi, như một đôi tay mềm lạnh lẽo vuốt ve trên ngực tôi, lặp đi lặp lại, mân mê từng chút. Cả người tôi toát mồ hôi lạnh, không thở được một cách rõ ràng, thở hổn hển, đầu óc mơ hồ, gần như nghẹt thở. Nhưng khi chạm vào mặt dây chuyền trước ngực tôi, bàn tay ấy như bị bỏng mà lập tức rút lại. Chỉ trong khoảnh khắc, tôi tỉnh táo lại, nhìn xuống thì thấy đó là đôi tay ma quái với móng dài 3 thước. Chiếc gương bát quái trên cổ tôi là di vật của ông nội. Khi ông bị bỏ vào núi, tôi mỗi ngày lén đưa thức ăn. Ông biết mình không còn sống lâu nên đưa chiếc gương này cho tôi. Cụ cố của tôi từng theo tư lệnh Tôn đi khắp nơi, xâm nhập nhiều ngôi mộ. Chiếc gương này có khả năng trừ tà. Ông dặn tôi dù có chuyện gì cũng không được tháo ra. Tấm lòng hiếu thảo của cháu, ông luôn ghi nhớ. Tôi ngất đi, đến sáng tôi bị tiếng la hét đánh thức. Tôi đang nằm trong chuồng lợn và đào thấy mộ của Tây Thái hậu. Cha tôi tốn nhiều sức lực để đẩy nắp quan tài đỏ mới mở. Trong lớp bụi khuyết tán ánh sáng, một vị nương nương nhà Thanh đang an giấc. Đêm hôm trước, cha đốt lá bùa đỏ, ghi sinh thần bát tự của hai người, rồi trói tôi và đẩy vào bên trong. Tôi ngất đi, đến sáng tôi bị tiếng la hét đánh thức. Mẹ tôi gào lên, hét gọi tên anh tôi. Anh ấy nằm thẳng đơ như khúc gỗ trên giường, phần thân trên của anh ấy trần trụi, da trên ngực bị lột hết, nhìn từ xa như đang mặc áo gì đến lây đỏ của chú rể. Cha tôi hoảng hốt, kéo tôi từ hầm mộ ra và đánh đập dữ dội. Làm sao mà đêm qua lại là Đại Long động phòng với Thái hậu? Mày đã làm gì? Tôi lập tức hiểu ra, là nhờ chiếc gương của ông nội mà tôi mới thoát nạn. Sinh thần bát tự của tôi và anh gần giống nhau. Không bắt được tôi thì đi tìm anh, nhưng tôi nào dám nói thật, chỉ có thể ôm đầu khóc lóc xin tha. Cha ơi, cha thấy tôi ở trong hầm suốt mà, giờ điều quan trọng là cứu mạng anh con. Cha tôi là người nửa vời, bình thường chỉ giở trò mê tín, chưa bao giờ gặp cảnh như thế này. Ông ta bối rối, bên mời thầy cao tay đến giúp. Thầy đến, người trông uy nghiêm. Ông Vương, ông đúng là hồ đồ.
Cha tôi hoảng hốt mất hồn. Chẳng phải linh hồn nào cũng vậy sao? Tôi đã làm mọi thứ theo sách cổ mà. Vị thầy đáp, những nhà bình thường kết hôn cũng cần sính lễ. Thái hậu có thân phận như vậy, ông muốn bà ấy trở thành vợ ông, vào nhà ông để phù hộ gia đình, ông không đưa một chút sính lễ nào. Làm sao mà cưới được? Đón thái hậu về thì phải cưới hỏi đàng hoàng. Phải có thiệp cưới rồng phượng, phải có lệ đình ước, kèn trống, lễ vật, khách khứa, không thể thiếu thứ gì. Nếu không, mạng cả nhà ông phải bồi cho thái hậu như sính lễ. Cha tôi nghe vậy thì ngơ ngác. Trước giờ làng chỉ cần đốt vài đầu giấy là xong, đâu cần phải theo nhiều nghi lễ như vậy. Nhìn anh tôi nửa sống nửa chết đáng thương. Mẹ tôi xót xa mà chửi, đã già mà lại từng làm góa phụ, sao làm ma lại đòi hỏi như thế. Anh tôi được giữ mạng ở bệnh viện, nhưng khi trở về thì khắp người lở loét, có vết to như của ốc chó, vỡ ra là mụn chảy ròng ròng. Anh ấy nằm trên giường mà chửi bới. Mẹ tôi đến an ủi cũng bị anh đá bay ra. Cuối cùng mẹ khuyên cha tôi trả lại dạ Minh Châu. Ngưng lại còn kịp, ông nội từng kể với tôi, có gia đình ở thời dân quốc phát hiện ngôi mộ quý nhân, cũng là minh hôn kết hợp và được phúc lộc bảo hộ cho gia tộc, làm ăn phát đạt, con cháu thở cũng sẽ không bị lãng quên qua nhiều đời. Phú quý thường đến từ hiểm nguy, gia đình họ Vương muốn cải mệnh, liều một chút có gì sai. Hóa ra mục đích là vì cha tôi, không phải vì anh tôi. Cha tôi không nghe ai khuyên nhủ, nên người thầy đưa ra một danh sách dài để họ chuẩn bị lễ cưới. Cần 16 lạng vàng làm giấy vàng, 18 cô hầu bằng giấy, 8 lạng bạc làm tiền lễ, một bộ vương miện và áo giáp, 10 bộ bàn ghế gỗ hòe. Yêu cầu nhiều đến vậy, tốn bao nhiêu tiền đây? Sắc mặt của cha tôi trở nên khó coi ngay lập tức. Ngay cả khi cưới vợ mới cũng không cần nhiều thứ như vậy. Gỗ hòe thuộc tính âm, nếu mời mà ăn tiệc mà không có bàn ghế gỗ hòe thì ngồi ở đâu? Ông không muốn tốn kém, mà còn muốn cưới một người vợ cao quý. Tự mình nghĩ cách đi. Cha tôi lập tức giữ thầy lại và hứa sẽ chuẩn bị đám cưới ngay, phải đãi tiệc linh đình. Nhưng những vị khách dự tiệc không phải là người. Thấy tôi định chuồn đi, thầy cầm cổ áo tôi kéo lại. Nhị cẩu, tối nay mày phải đi ra nghĩa địa mời ma trắng về. Tôi không chịu. Cha tôi giơ dây lưng dọa đánh. Cưới vợ, tất nhiên mày phải đi mời ma, còn muốn cha mày đi sao? Tôi cúi mặt, cảm thấy đau rát, mang trong lòng cơn hận cháy bỏng. Đêm đã khuya, tôi đến nghĩa địa, đi vào khu mộ cổ, khắp nơi là mộ phần. Tôi quỳ xuống trước một ngôi mộ cổ, cạnh đấy có một cái bia mộ lật đổ, trông cực kỳ cổ kính. Trời tối đen không thấy rõ tên của người chết. Tôi cúi đầu vái đại. Trước khi đi cha có dặn dò kỹ, để mời ma ăn tiệc có 3 quy tắc cần nhớ, nếu không thì dễ mời nhưng khó tiễn. Thứ nhất, sau khi đốt tiền âm phủ, chỉ được cúi đầu 2 lần, vì mày không có quan hệ thân thích với người trong mộ. Không được cúi 3 lần. Thứ hai, phải rời đi trước khi trời sáng. Thứ ba, mỗi mộ phải dâng 1 nén nhang, đốt nửa nén rồi thổi tắt. Nếu không, sau khi dự tiệc mà không biết đường về mộ, sau khi thổi tắt nén nhang, tôi chờ một lúc nhưng không có động tĩnh gì. Bốn phía chỉ có tiếng gió hú như than khóc và tiếng thở của chính mình. Bỗng nhiên có tiếng động từ trong mộ, làm tôi toát mồ hôi lạnh. Tưởng rằng mình bị ảo giác, gió âm không ngừng thổi quanh, làm cỏ dại xung quanh xào xạc. Tôi cố gắng lấy hết can đảm. Tôi áp tai vào bên cạnh ngôi mộ để nghe ngóng. Bên trong lại vang lên vài tiếng động. Lần này tôi nghe rõ ràng hơn. Tôi giật mình ngã ngồi về phía sau, chân bùn rùn không đứng dậy nổi. Thầy bảo rằng đó là dấu hiệu bước đầu đã thành công. Tiếng gõ mỗi lúc một to hơn, nhanh hơn. Trong tiếng gió lại xen lẫn tiếng khóc ai oán. Sống lưng tôi lạnh toát, không dám chần chừ thêm nữa. Môi run rẩy, tôi nói, ngày mùng 7 tháng 7, Vương Nhị Cẩu kết hôn với Từ Hy Thái hậu, kết nối lương duyên mãi mãi, rượu nước đầy đủ, mong chư vị nể mặt đến dự. Tôi cứ thế bái từng ngôi mộ một, cho đến khi trời bắt đầu hừng sáng. Tôi liền chạy về nhà. Buổi chiều, sân nhà đầy người giấy, hầu gái giấy. Cha tôi không biết kiếm ở đâu, ra 10 bộ bàn ghế gỗ hòe thật, trên bàn bày những khay làm từ giấy tiền. Mi Trường Thọ cũng đã sẵn sàng. Nhiệt độ đột ngột giảm xuống. Mẹ tôi thì thầm, thật sự có ma đến dự tiệc sao? Chẳng phải tất cả đều là đồ giả sao? Lời vừa dứt, những góc bàn bắt đầu biến mất từng cái một. Dưới đất dải bột mì xuất hiện những dấu chân lớn nhỏ chồng lên nhau, từ đâu ra không rõ.